Xin chào các bạn và các em đang theo dõi kênh Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc truyện cổ tích Sự tích trái sầu riêng. Xin mời các bạn và các em chú ý lắng nghe. Sự tích trái sầu riêng. Ngày ấy, vào thời Tây Sơn, có một chàng trai trẻ tuổi người vùng Đồng Nai. Chàng là người tài kiêm văn võ, đã từng vung gươm hưởng ứng cái bất bình của mọi người. Chàng từng cầm quân mấy lần, làm cho tớ thầy chúa Nguyễn chạy dài. Nhà Tây Sơn mất, chàng lui về quê, nhà mượn nghề dạy trẻ để náu mình ẩn tích. Đột nhiên có tin dữ truyền đến làm cho mọi người xôn xao. Gia Long vừa thắng thế trên đất nước Việt thì cũng bắt đầu giết hại những người đã từng làm quan cho nhà Tây Sơn. Nhà vua cứ dựa vào chức tước lớn hay nhỏ của họ mà ra hình. Tư mã, quận công thì lăng trì, tùng xẻo, vệ úy, phân xuất thì đánh gậy, phạt roi. Dân trong xóm sẵn lòng quý mến, khuyên chàng trốn đi thật xa. Họ giúp tiền gạo và mọi thứ cần dùng, trong đó có cả một chiếc thuyền nhỏ mui lồng để tiện đi lại. Vì không muốn để rơi vào tay quân địch, chàng ra đi ngược dòng sông Cửu Long. Chàng tiến sâu vào nước Chân Lạp. Một hôm chàng cắm xào lên bộ mua thức ăn. Chàng bước vào một cái quán bên đường. Trong quán có một bà mẹ ngồi ủ rũ bên cạnh một cô con gái nằm miên man bất tỉnh. Đó là hai mẹ con đi dâng hương trên núi. Về đến đây thì con bị ốm nặng. Vốn có biệt tài về nghề thuốc, chàng hết sức chạy chữa, cuối cùng cũng giúp cô gái lấy lại sức khỏe. Và sẵn có thuyền riêng, chàng chở họ về tận nhà. Nàng là con gái chưa chồng, đã đến tuổi quay xa đạp cửi. Nàng có vẻ đẹp thùy mị. Tự nhiên có anh chàng trai người Việt ở đâu tận xa xôi đến trú ngụ tại nhà, làm cho nàng quyến luyến. Sau một tuần chay tạ ơn trời Phật, mẹ nàng cho biết là Phật đã báo mộng cho hai người lấy nhau. Chàng vui vẻ nhận lấy cuộc sống mới cho qua ngày. Từ đây chàng có chỗ ở nhất định. Nhà nàng là nhà làm ruộng nuôi tầm. Những việc đó chàng đều làm được cả. 10 năm thoảng qua như một giấc mộng. Hai vợ chồng quấn quýt với nhau như đôi chim câu. Trong vườn nhà vợ có một cây ăn quả gọi là cây turen, mà ở xứ sở trồng không có. Lần ấy gặp kỳ quả chín đầu mùa, vợ trèo lên cây chảy xuống một quả, sẽ đưa cho chồng ăn. Quả turen vốn có mùi hôi đặc biệt. Thấy chồng nhăn mặt, vợ bảo: "Anh cứ ăn sẽ biết nó đậm đà như lòng em đây." Không ngờ một năm kia, vợ đi dâng hương về thì ngộ cảm. Chồng cố công chạy chữa nhưng không sao cứu kịp. Cái chết chia rẽ cặp vợ chồng một cách đột ngột. Không thể nói hết cảnh tượng đau khổ của người chồng, nhưng hai người vẫn gặp nhau trong mộng. Chồng hứa trọn đời sẽ không lấy một ai nữa, còn hồn vợ thì hứa không lúc nào xa chồng. Nghe tin Gia Long đã thôi truy nã những người thù cũ, bà con chàng ở quê hương nhắn tin lên bảo vệ. Những người trong xóm cũng khuyên chàng nên đi đâu cho khuây khỏa. Chàng đành từ giã quê hương thứ hai của mình. Trước ngày lên đường, vợ báo mộng cho chồng biết là mình sẽ theo chàng cho đến sơn cùng thủy tận. Năm ấy cây turen tự nhiên chỉ hiện ra có một quả, và quả turen đó tự nhiên rơi vào vạt áo giữa lúc chàng ra thăm cây kỷ niệm của vợ. Chàng mừng rỡ quyết đưa nó cùng mình về xứ sở. Chàng lại trở về nghề cũ, nhưng nỗi riêng canh cánh không bao giờ nguôi. Chàng đã ươm hạt turen thành cây đem trồng trong vườn ngoài ngõ. Từ đây ngoài công việc dạy học, còn có công việc chăm nom cây quý. Những cây turen của chàng ngày một lớn khỏe,
lại 10 năm nữa sắp trôi qua. Chàng trai ngày xưa bây giờ tóc đã đốm bạc, nhưng ông già ấy lòng bỗng trẻ lại khi thấy những hàng cây mà mình bấy lâu chăm chút nay đã bắt đầu khai hoa kết quả. Ông sung sướng mời họ hàng, làng xóm tới dự đám giỗ của vợ và nhân thể thưởng thức một thứ quả lạ đầu tiên có ở trong vùng. Khi những quả turen bưng ra đặt lên bàn, mọi người thoáng ngửi thấy một mùi khó chịu, nhưng chủ nhân biết ý đã nói đón: "Nó xấu xí, nó thôi, nó hôi, nhưng múi của nó ở trong lại đẹp đẽ thơm tho như mối tình đậm đà của đôi vợ chồng son trẻ." Ông vừa nói vừa xẻ những quả turen chia từng múi cho mọi người cùng nếm. Múi turen nuốt vào đến cổ, quả có một vị ngon ngọt lạ thường. Đoạn ông kể hết đoạn tình duyên xưa mà từ lúc về đến nay ông đã cố ý giấu kín trong lòng. Ông kể mãi, và khi kể xong, ở khóe mắt con người trung tình ấy long lanh hai giọt lệ nhỏ đúng vào túi turen đang cầm trên tay. Tự nhiên hai giọt nước mắt ấy sôi lên sùng sục trên múi turen như vôi gặp nước, và cuối cùng thấm vào múi như giọt nước thấm vào lòng gạch. Sau đám giỗ 3 ngày, người đàn ông ấy bỗng không bệnh mà chết. Từ đấy dân làng mỗi lần ăn thứ quả đó đều nhớ đến người gây giống, nhớ đến chuyện người đàn ông trung tình. Họ gọi turen bằng 2 tiếng sầu riêng để nhớ mối tình chung thủy của chàng và nàng. Người ta còn nói những cây sầu riêng nào thuộc dòng dõi loại hạt có 2 giọt nước mắt của anh chàng nhỏ vào thì mới là giống sầu riêng ngon. Các bạn và các em thân mến, qua câu chuyện sự tích trái sầu riêng đã cho chúng ta một bài học, đó là đã để lại trong lòng chúng ta một bài học thật bổ ích cho cuộc sống. Dù chúng ta đến với một đất nước nào, cần phải giữ gìn một bản sắc của chính mình. Chúng ta phải hiền lành và biết cách giúp đỡ những mảnh đời khó khăn. Hạnh phúc là những gì ta nắm giữ trong trái tim. Đừng bao giờ từ bỏ những gì mà tạo hóa đã dành cho chúng ta. Chuyện kể về một mối tình chung thủy thật sâu đậm của chàng trai và cô gái. Mối tình đó là mỗi tình huống như là một giai thoại khiến người đọc phải cảm động. Tình cảm mặn nồng của họ giống như hương vị của trái sầu riêng, có phải không các bạn? Các bạn vừa nghe xong chuyện cổ tích Việt Nam, sự tích trái sầu riêng trên kênh Ông Kính Đọc Truyện TV. Nếu các bạn và các em thấy hữu ích, vui lòng đăng ký kênh, like và đừng quên nhấn chuông để nghe các câu chuyện tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn và các em.